Xin chào các bạn. Có những thứ người ta từng tin rằng chỉ công nghệ hiện đại ngày nay mới có thể chế tạo và vận hành được. Nhưng sự thật lại đáng sợ hơn nhiều. Bởi trải qua hàng trăm năm, thậm chí hàng nghìn năm trước, con người đã tạo ra những cỗ máy có độ chính xác, độ bền và mức độ phức tạp vượt xa suy nghĩ của chúng ta. Điều khó hiểu không chỉ là họ làm bằng cách nào, mà còn chế tạo ra chúng để làm gì. Nhiều cỗ máy ấy đến nay vẫn hoạt động trơn tru, bất chấp thời gian, chiến tranh và thiên tai, trong khi thiết bị hiện đại chỉ vài chục năm đã hỏng. Lịch sử vì thế để lại hàng loạt những dấu hỏi. Phải chăng chúng chưa từng là nền văn minh đầu tiên đạt đến đỉnh cao công nghệ? Cùng mình khám phá 10 cỗ máy hơn 1.000 năm vẫn hoạt động chính xác trong video này sẽ giúp bạn hiểu hơn về lịch sử nhân loại nhé. Melodius Automation. Khoảng năm 1805, giữa thời kỳ mà máy hơi nước còn được xem là đỉnh cao công nghệ, Melodius Automation ra đời. Một cỗ máy có khả năng viết chữ và vẽ tranh cực kỳ phức tạp, với độ chính xác khiến nhiều người không tin con người đã tạo ra nó. Hiện cỗ máy này đang được trưng bày tại The Franklin Institute, Philadelphia, Mỹ. Và sau hơn 220 năm, nó vẫn hoạt động ổn định đến khó tin. Điều khiến Melodius Automation trở nên đặc biệt nằm ở bộ cơ chế bên trong. Hàng nghìn chi tiết bánh răng, trục quay cơ học được lắp ghép chính xác đến mức gần như không có sai số. Khi vận hành, cỗ máy có thể vẽ nhiều bức tranh khác nhau và viết các đoạn văn dài với nét chữ đều đặn, mạch lạc. Điều này khiến các thợ cơ khí hiện đại phải hổ thẹn khi chứng kiến. Đáng chú ý, trong một lần phục chế vào thế kỷ 20, khi cỗ máy được khởi động lại sau thời gian dài hư hỏng, nó đã tự động viết ra những dòng chữ giới thiệu về chính người chế tạo mình, Henry Melodius. Điều này cho thấy bộ trí nhớ cơ khí của Automation đã được lập trình sẵn từ hơn 2 thế kỷ trước, một dạng tiền thân của lập trình hiện đại. Chính sự tinh vi khó lý giải ấy, không ít người đã đặt ra giả thuyết rằng Automation có thể là tàn dư của một nền văn minh công nghệ cao trước đại hồng thủy. Còn bạn nghĩ sao? Comment trong phần bình luận nhé! Bóng đèn Sentinel Light. Bóng đèn Sentinel Light là một trong những hiện tượng kỳ lạ nhất trong lịch sử công nghệ hiện đại. Được bật lần đầu vào năm 1901, đến nay bóng đèn này đã phát sáng khoảng 125 năm liên tục và chưa hề hư hỏng. Hiện nó được treo tại trạm cứu hỏa số 6 ở Livermore, bang California, Mỹ và được Guinness công nhận là bóng đèn hoạt động lâu nhất thế giới. Ở thời đại mà sản phẩm công nghệ cao vẫn còn là khái niệm rất xa vời, Sentinel Light, một sợi bóng đèn đốt carbon, được thổi thủ công đã tạo nên điều không tưởng. Khi dây tóc bên trong chưa từng bị đứt, trong suốt hơn một thế kỷ, bóng chỉ tắt vài lần ngắn ngủi do di dời hoặc mất điện. Ngày nay, Sentinel Light thường được nhắc đến như một biểu tượng gây tranh cãi về plant obsolescence, sự lỗi thời có chủ đích trong sản xuất hiện đại. Khi con người từng tạo ra một bóng đèn có thể sáng hơn một thế kỷ, câu hỏi đặt ra là liệu công nghệ ngày nay đang tiến bộ hay chỉ đang hy sinh độ bền để phục vụ lợi nhuận? Đồng hồ thiên văn Braha. Được xây dựng vào năm 1410, đồng hồ thiên văn Braha không chỉ là biểu tượng của Cộng hòa Séc, mà còn là một trong những kỳ quan cơ khí đáng kinh ngạc nhất trong lịch sử nhân loại. Sau hơn 600 năm tồn tại, chiếc đồng hồ vẫn hoạt động chính xác cho đến ngày nay, trở thành đồng hồ thiên văn cổ nhất thế giới còn vận hành. Không giống đồng hồ thông thường chỉ hiển thị giờ phút, Orloy còn cho biết giờ địa phương, giờ Babylon, vị trí mặt trời, mặt trăng, các cung hoàng đạo, chu kỳ thiên văn và cả lịch công giáo. Tất cả được vận hành hoàn toàn bằng bánh răng, trục quay và đối trọng cơ học. Lúc này, điện hay máy tính vẫn còn là khái niệm không tưởng. Và mỗi giờ trôi qua, đồng hồ lại trình diễn một vở kịch cơ khí nổi tiếng. Tư duy triết học, tôn giáo, thiên văn đều được mã hóa trong cơ khí. Với trình độ kỹ thuật vượt xa thời đại, nhiều người đặt câu hỏi làm sao con người thế kỷ 15 không có máy đo hiện đại vẫn có thể chế tạo một cỗ máy chính xác đến vậy?
Thậm chí có truyền thuyết cho rằng người thợ chính đã bị làm mù để không thể tái tạo công trình tương tự. Dù huyền thoại là có thật hay không, đồng hồ thiên văn Praha vẫn là minh chứng sống động rằng tri thức cổ đại không hề thô sơ như chúng ta vẫn nghĩ. Thiên Nga bạc. Ra đời vào năm 1773, Thiên Nga bạc là một trong những automaton nổi tiếng và ám ảnh nhất lịch sử. Được chế tác hoàn toàn bằng bạc, có kích thước thật của một con thiên nga cái, chứa khoảng 2.000 bộ phận chuyển động. Con thiên nga này đến nay đã hơn 250 tuổi, nhưng vẫn còn cử động được. Nó hiện được trưng bày tại Bow Museum của Anh. Trong một thời đại chưa hề tồn tại điện, robot hay trí tuệ nhân tạo, Thiên Nga bạc đã vượt xa khái niệm đồ chơi cơ khí. Khi hoạt động, nó uyển chuyển vươn cổ, quay đầu, quan sát mặt nước, rồi bất ngờ mổ chính xác một con cá bạc nhỏ đang bơi bên dưới. Mọi chuyển động đều mượt mà, có nhịp điệu, gần như mang cảm xúc đến mức người xem không khỏi rợn người. Chính điều đó đã tạo ra hiệu ứng Uncanny Valley. Con người vừa bị cuốn hút, vừa thấy bất an khi một cỗ máy vô tri lại có thể bắt chước sinh vật sống một cách quá chân thật. Vào thế kỷ 18, Thiên Nga bạc từng khiến cả giới quý tộc châu Âu choáng váng. Thậm chí có người tin rằng nó mang yếu tố ma thuật hoặc tri thức vượt ngoài tầm hiểu biết thời bấy giờ. Điều khó tin là sau hơn 2 thế kỷ, với vô số biến động lịch sử, Thiên Nga bạc vẫn hoạt động chính xác. Không pin, không chip, không phần mềm, chỉ có cơ khí thuần túy và trình độ chế tác tựa như không thu về trái đất. Cậu bé robot. Nếu từng xem phim ma, bạn sẽ hiểu cảm giác rùng mình khi một con búp bê vô tri bỗng cúi đầu, nhúng bút và tự viết chữ như con người. Đó không phải là cảnh trong phim, mà là Jacques Draw Automata, cậu bé viết chữ, một cỗ máy cơ khí được chế tạo từ cuối thế kỷ 18, cách đây hơn 240 năm. Cậu bé robot này do Pierre-Jacques Draw cùng con trai và cộng sự chế tác. Toàn bộ cơ thể được vận hành từ hơn 6.000 chi tiết cơ khí, không điện, không pin, không lập trình điện tử. Khi hoạt động, cậu quay đầu, liếc mắt theo nét bút, nhấc tay, chấm mực rồi viết từng chữ cái một cách chính xác. Không phải viết sẵn một dòng cố định, cỗ máy có thể lập trình để viết nhiều câu khác nhau. Chính sự giống nhau đến đáng sợ ấy đã khiến nhiều khán giả thế kỷ 18 hoảng hốt. Trong một thời đại chưa hề có khái niệm robot hay trí tuệ nhân tạo, một đứa trẻ bằng kim loại có thể viết chữ đã phá vỡ hoàn toàn ranh giới giữa vật vô tri và sinh vật sống. Ánh mắt cúi xuống, chuyển động tay mượt mà, nhịp dần tự nhiên, tất cả tạo nên hiệu ứng Uncanny Valley rất mạnh, khiến người xem vừa bị cuốn hút, vừa thấy bất an. Flying Scotsman. Flying Scotsman ra đời năm 1923 tại Anh, đến nay đã hơn 100 năm tuổi. Nhưng điều khiến thế giới không thể tin được là nó vẫn hoạt động tốt, vẫn chạy thật trên đường ray, không phải mô hình hay vật trưng bày. Điều đặc biệt khi nói đến Flying Scotsman, nó chính là đầu máy hơi nước đầu tiên trên thế giới đạt tốc độ 100 dặm trên giờ, khoảng 160 km/h vào năm 1934, một con số gần như không tưởng vào thời điểm ấy. Khi không có điện tử, không máy tính điều khiển, toàn bộ sức mạnh của nó chỉ đến từ hơi nước, piston, bánh chuyển động khổng lồ và cơ khí thuần túy. Nhiều người đã thắc mắc các nhà chế tạo của Flying Scotsman đã làm như thế nào để con tàu có được sức mạnh khủng như thế. Và câu trả lời đến nay vẫn còn là một bí ẩn. Trong suốt lịch sử, con tàu đã phải trải qua chiến tranh, khủng hoảng kinh tế, nhiều lần bị bỏ rơi, tháo dỡ và suýt bị bán làm xác vụn. Nhưng nhờ giá trị biểu tượng quá lớn, Flying Scotsman liên tục được phục chế. Điều đáng nói là sau mỗi lần trùng tu, nó không chỉ đứng nhìn mà thật sự quay lại vận hành một cách khó tin, trở thành cỗ máy gần như bất tử. Cỗ máy Antikythera. Thành tựu kinh ngạc của người cổ đại Hy Lạp đó chính là tạo ra cỗ máy Antikythera. Với cỗ máy này, họ gần như đi trước thời đại cả nghìn năm bởi sự sáng tạo không tưởng. Antikythera được chế tạo vào khoảng thế kỷ thứ 2 trước công nguyên và được tìm thấy vào năm 1901
trong một xác tàu đắm ngoài khơi đảo Antikythera của Hy Lạp. Nó có cấu tạo gồm hàng chục bánh rang đồng được gia công với độ chính xác đáng kinh ngạc. Khi xoay tay quay, cỗ máy có thể dự đoán chuyển động của mặt trời, mặt trăng, các hành tinh, tính nhật thực, nguyệt thực, chu kỳ thiên văn và thậm chí cả lịch thi đấu Olympic cổ đại. Về bản chất, đây là một máy tính cơ học analog, điều mà nhân loại từng nghĩ chỉ xuất hiện từ châu Âu thời Phục Hưng trở đi. Điều khiến giới khoa học choáng váng là ngoài cấu trúc phức tạp, Antikythera còn bao gồm cả cơ chế vi sai, một công nghệ mà trước đây người ta tin rằng phải đến thế kỷ 16, 18 mới được phát minh. Nếu một cỗ máy tinh vi như vậy từng tồn tại hơn 2.000 năm trước, chúng ta hoàn toàn có thể đặt ra câu hỏi liệu nó thật sự do con người tạo ra? Pin Baghdad. Chúng ta đều được học kiến thức rằng điện có từ thế kỷ 18, gắn liền với những cái tên như Volta hay Galvani. Thế nhưng mọi thứ đã bị đảo lộn khi các nhà khảo cổ phát hiện ra, cách đây 2.000 năm, con người đã biết tạo ra điện. Cụ thể, các hiện vật được tìm thấy về pin Baghdad tại Iraq có niên đại ước tính từ khoảng 200 trước công nguyên đến 200 sau công nguyên. Nhìn bề ngoài, chúng khá đơn giản với một bình gốm, bên trong là ống đồng, ở giữa có một trụ sắt. Nhưng điều gây sốc nằm ở chỗ, khi đổ vào bình dung dịch axit nhẹ như giấm hoặc rượu vang, cấu trúc này lại tạo ra điện áp khoảng 0,8 đến 1V, đúng nguyên lý của pin điện hóa hiện đại. Chính điểm này khiến pin Baghdad trở thành cái gai trong lịch sử khoa học. Bởi theo lịch sử chính thống, điện học chỉ thực sự xuất hiện và được hiểu rõ từ thế kỷ 18. Vậy nếu cấu trúc này thực sự là pin, ai đã sử dụng điện cách đây 2.000 năm và họ dùng để làm gì? Một số giả thuyết cho rằng pin Baghdad có thể được dùng trong mạ vàng hoặc bạc lên đồ trang sức, một phương pháp vẫn tồn tại ở Iraq ngày nay. Giả thuyết khác liên quan đến y học cổ đại, cho rằng điện áp thấp có thể dùng để kích thích thần kinh hoặc giảm đau. Cũng có ý kiến phản biện rằng đây chỉ là vật chứa cuộn giấy hoặc đồ nghi lễ và việc tạo ra điện chỉ là tình cờ. Còn bạn nghĩ sao thì comment nhé! Đồng hồ Big Ben. Được đưa vào hoạt động từ năm 1859, công trình trở thành di sản thế giới từ năm 1987. Tính đến nay, Big Ben đã vận hành hơn 150 năm, gần như chính xác từng giây, trở thành một trong những đồng hồ cơ bản tin cậy nhất lịch sử nhân loại. Điều khiến Big Ben đặc biệt nằm ở cơ chế điều chỉnh con lắc độc nhất vô nhị. Thay vì dùng các hệ thống phức tạp, người Anh sử dụng một phương pháp cực kỳ đơn giản nhưng thiên tài, đặt thêm hoặc bớt những đồng xu nhỏ lên con lắc. Chỉ cần thêm một đồng xu, tốc độ của đồng hồ có thể thay đổi vài phần giây mỗi ngày. Chính nhờ cách tinh chỉnh thủ công này, Big Ben duy trì độ chính xác đáng kinh ngạc suốt hơn một thế kỷ rưỡi. Bên trong tháp là một cỗ máy khổng lồ nặng hàng tấn, gồm bánh răng thép, trục quay và đối trọng. Tất cả vận hành hoàn toàn bằng cơ học thuần túy. Không chip điện tử, không cảm biến, không đồng hồ nguyên tử. Vậy mà Big Ben vẫn giữ được nhịp thời gian ổn định qua chiến tranh thế giới, bom đạn, thời tiết khắc nghiệt và cả những biến động địa chất nhỏ. Cối xay gió Kinderdijk. Tại Kinderdijk, Hà Lan, tồn tại một quần thể kỹ thuật khiến thế giới phải nể phục. 19 cối xay gió khổng lồ được xây dựng vào khoảng năm 1740 và hoạt động liên tục suốt hàng trăm năm, gần như chưa từng dừng lại. Đây không chỉ là di sản văn hóa mà là một hệ thống kỹ thuật sống gắn liền với sự tồn vong của cả vùng đất. Kinderdijk không được xây dựng để trang trí, mục đích của nó là bơm và kiểm soát nước, bảo vệ vùng đất thấp của Hà Lan khỏi ngập lụt. Trong một quốc gia mà nhiều khu vực nằm dưới mực nước biển, các cối xay gió này chính là tuyến phòng thủ đầu tiên trong cuộc thủy chiến chống lại thiên nhiên. Chỉ bằng sức gió, bánh răng gỗ và trục truyền lực, hệ thống đã vận hành bền bỉ một cách khó tin qua bão tố, mùa đông khắc nghiệt và hàng thế kỷ biến đổi khí hậu. Điều đặc biệt, mỗi cối xay gió là nhà ở của một gia đình. Những người vừa sinh hoạt, vừa trực tiếp vận hành và bảo dưỡng cỗ máy. Không điện, không động cơ hiện đại, Kinderdijk vẫn duy trì được ổn định và hiệu quả đáng kinh ngạc. Trong khi nhiều công trình ngày nay xuống cấp chỉ sau vài chục năm, thế nhưng những cối xay gió hơn 280 năm tuổi này vẫn quay đều. Cỗ máy nào trong video làm bạn ấn tượng và khó tin nhất khi vẫn còn hoạt động? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!